Người chồng bị điên sau khi lên mặt trăng. Anh ấy điên cuồng nói một câu, tôi nhìn thấy hàng Nga rồi. 8 năm sau, con gái lại lên mặt trăng. Lai sờ chim toàn cầu, mặt trăng còn sống. Tôi thấy chú cuội chặt chết ngọc thỏ. Biểu cảm của con gái rất lạ, kinh dị của cô ấy không giống như ngụy trang, nhưng biểu hiện bất thường chỉ thoáng qua. Nàng khôi phục như thường lệ cười nói. Tôi đùa đấy. Ngày con gái trở về trái đất, cũng nằm chảy máu mũi trước mắt mọi người. Sau đó được đưa lên xe cấp cứu. Tôi lo cho con gái, bởi vì hoàn cảnh của con gái và cha nó năm đó rất giống khi chồng tôi về. Chảy máu mũi trước mắt mọi người. Sau đó được gửi đi điều trị và quan sát. Lúc đó người chồng bị điên. Lúc đầu các triệu chứng không rõ ràng, nhưng không lâu sau khi về nhà, tôi cảm nhận được sự kỳ lạ của chồng tôi. Hắn hình như không biết tôi. Chính xác mà nói, hắn biết tôi, nhưng cách anh ta nhìn tôi khiến tôi cảm thấy lạ lùng. Sau đó, các triệu chứng của anh ấy trở nên tồi tệ hơn. Bắt đầu nói nhảm. Ánh mắt nhìn tôi mỗi ngày càng lạnh hơn. Nhiều lần thức dậy vào giữa đêm, tôi thậm chí còn nghĩ anh ấy đang quan sát tôi. Hắn nhìn tôi như thể đang nhìn người khác vậy. Hay là nên nói lúc đó hắn mới là người ngoài hành tinh. Sau đó, hành sáu của chồng bắt đầu trở nên bất thường, luôn nói những điều tôi không hiểu. Rồi anh ta biến mất hoàn toàn. Cho đến nay tin tức không có. Hôm nay, tôi lo lắng con gái tôi sẽ giống như cha nó. Vài ngày sau, tôi nhận được đó là về con gái. Họ nói con gái chưa về được, vẫn cần tiếp tục quan sát. Nhưng tôi được phép đến thăm. Con gái tôi và tôi gặp nhau qua cửa sổ cách ly. Hành sáu của con gái có vẻ bình thường. Nó gọi tôi là mẹ. Tôi tưởng tôi sẽ thở phào nhẹ nhõm, nhưng tôi chỉ cảm thấy tay chân lạnh, lạnh lùng. Tôi đã quá quen với cách con gái tôi nhìn tôi. Mặc dù hành động rất tự nhiên, nhưng ngoài niềm vui và sự phụ thuộc, tìm hiểu và mới lạ trong mắt nó, giống y hệt như khi cha nó vừa trở về. Lãnh đạo đơn vị con gái sắp xếp cho tôi khách sạn gần đó. Nhưng khi tôi trở về khách sạn, tôi luôn cảm thấy có một đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Từ lần đầu tiên gặp con gái, cảm giác này tồn tại. Bây giờ kiểu dinh mò này ngày càng táo bạo hơn. Tôi không thể không tăng tốc độ. Khoảnh khắc nhấn thang máy, đột nhiên một bàn tay đặt trên vai tôi. Người ngăn cản tôi là Tiểu Mạc, từng là đồng nghiệp của chồng tôi. Sau này không biết vì lý do gì, hắn biến mất, không bao giờ xuất hiện nữa. Sau cú sốc ngắn ngủi tôi đã tỉnh lại. Tiểu Mạc ôm chặt túi xách của hắn, trong túi không biết có gì. Tôi nhanh chóng điều chỉnh trạng thái của mình và ra hiệu cho Tiểu Mạc đi lên với tôi. Vào phòng, tôi rót cho Tiểu Mạc một ly nước. Hắn thú nhận đã theo dõi tôi mấy ngày nay. Người quan sát tôi là hắn. Sao? Mấy năm nay anh đã ở đâu? Cô có liên lạc với chồng không? Anh có biết chồng tôi đang ở đâu không? Năm đó hắn không phải đều nói anh cũng mất tích mười mấy năm sao? Đã bao giờ nhìn thấy một người chồng? Tiểu Mạc lấy đồ trong túi ra, một chiếc laptop nặng. Sau khi kết nối nguồn điện, Tiểu Mạc mới ngẩng đầu lên, nhìn tôi với vẻ mặt phức tạp và thương hại. Phương, tôi chưa từng gặp hắn. Mấy năm nay tôi không xuất hiện, là vì sợ hãi. Sợ tôi nói vậy thì cô sẽ không tin đâu. Mấy năm nay tôi rất ít khi ra ngoài, tôi không muốn liên lạc với ai. Tôi không dám đảm bảo người bên cạnh có phải là người hay không. Tôi biết cô nghĩ tôi không bình thường. Tôi không bị bệnh, tôi không điên. Tiểu Mạc có chút căng thẳng, cảm xúc hơi kích động. Tôi tin anh. Tiểu Mạc sửng sốt vì câu trả lời của tôi, nhưng tôi tiếp tục giải thích. Đôi khi tôi cũng cảm thấy chồng mình như một người khác. Ngay khi anh ta biến mất, trước đây tôi cảm thấy anh ta không còn là anh ta nữa. Tôi biết mà, giáo viên Phương, cô cũng nhận thấy điều gì đó kỳ lạ phải không? Mấy ngày nay trạng thái của cô trông giống như tôi hồi đó, sợ hãi, không thể trở thành người biết sự thật kịp thời, thường là đau đớn. Vì vậy, hắn đã theo dõi tôi trong nhiều ngày. Cuối cùng cũng quyết định xuất hiện trước mặt tôi. Lúc này, trong máy tính đột nhiên xuất hiện giọng nói của con gái. Tiểu Mạc giải thích cho tôi. Đây là tôi thông qua một số kênh hôn nhân kỹ thuật. Khi con gái của gia đình Tiểu Mạc đối mặt với live stream toàn cầu, đoạn phim được trả lại đã làm gợi ý âm thanh và đã tiến hành giải mã phân đoạn âm thanh. Khi chi tiết được phóng to vô hạn, tôi đã nghe một sự thật đáng sợ. Là giọng của con gái, giọng nó nghe có vẻ tuyệt vọng, hơi thở rất yếu, kinh hãi nói mặt trăng là sinh vật sống. Tiếng thở kỳ lạ, tiếp quản khí quản và dây thanh quản của con gái. Giọng con gái trở nên kỳ lạ, cùng lúc với nỗi đau. Mơ hồ, tôi hình như nghe thấy con gái nói mẹ. Xin lỗi, giọng nói dừng lại. Không thể phân tích thêm thông tin nữa. Đây có lẽ là lý do tại sao Tiểu Mạc sẽ tìm đến tôi. Anh ta nghi ngờ chồng tôi mất tích. Cùng hoàn cảnh với con gái. Có lẽ con gái thật của anh đã bị giết. Tôi chỉ có thể đứng đó thật lâu không thể định thần. Nếu con gái tôi bị giết, bây giờ con gái tôi gặp hàng ngày là ai? Không một người mẹ nào muốn thừa nhận con mình đã bị giết.
Nhưng tôi biết rõ cuộc đời cuối cùng của con gái tôi. Mẹ, con xin lỗi nghĩa là gì? Nó đang cầu cứu chúng tôi, nhưng cuối cùng chỉ là tuyệt vọng phát hiện không ai có thể cứu nó bỏ cuộc, hoặc là phải từ bỏ. Tiểu Mạc ngắt dây điện, đóng gói thiết bị của mình. Ngoại trừ chúng ta, có thể còn một người nữa sẽ biết sự thật. Người mà Mạc đang nói đến là thầy của chồng tôi, cũng là lãnh đạo của hắn năm đó, bây giờ đã nghỉ hưu rồi. Nếu có thể trói buộc đến già, có lẽ chúng ta có thể biết thêm manh mối. Biết con gái Tiểu Hoa của cô, chuyện gì đã xảy ra trên đó. Biết tại sao chồng cô mất tích. Tôi hỏi hắn tại sao lại giúp tôi, tại sao dừng lại ở sự thật. Biểu cảm của hắn có chút khác thường, một số nỗi đau. Tôi chỉ không muốn là một trong số ít người biết sự thật. Không muốn bị đối xử như kẻ điên, tôi thà bị điên. Cũng không muốn vì sự thiếu hiểu biết của mọi người bị buộc tội điên. Tôi đã bị hắn thuyết phục. Chúng tôi đã cố gắng liên lạc với Trung lão. Người trả lời điện thoại là con trai của Trung lão. Chúng tôi hy vọng có thể đến thăm người già. Người con trai không nghĩ nhiều nên đã đồng ý. Nhưng tôi không ngờ mới vài năm không gặp, trạng thái Trung lão cũng khác nhau rất nhiều, trông tiều tụy và bệnh hoạn hơn nhiều. Mấy năm nay không thể đến thăm thầy, tôi thở dài và vẫy tay. Chuyện của chồng đã khiến mấy năm nay không vui. Đều là người nhà, không cần phải lịch sự dựa con vào ta. Việc của con là việc của ta. Nếu đã nói vậy, tôi thực sự có việc muốn nhờ thầy giúp đỡ. Tôi ngồi xổm xuống trước mặt cuối cùng và cầu xin ông ấy. Thầy có thể giúp tôi hỏi, họ vẫn đóng cửa Tiểu Hoa là sao? Tôi đi xem Tiểu Hoa rồi, không phải là kiểm tra, điều trị và quan sát thông thường. Có rất nhiều nhân lực và nguồn lực. Mức độ cảnh giác tôi chưa từng thấy ở đây. Có phải họ không định để Tiểu Hoa về nhà không? Ông già Trung an ủi tôi, bảo tôi đừng vội, chờ đã, tôi vẫn không chịu nổi, nhổ ra. Con gái tôi đâu? Lời này ra, phản ứng đầu tiên của Trung lão là thay đổi sắc mặt, hỏi tôi còn biết bao nhiêu. Tôi sửng sốt, Trung lão cũng sửng sốt, sau đó hắn đột nhiên nổi nóng. Không khách khí nữa, khi nhân viên y tế quay lại, mặt da trắng bệch, cả người hiện ra nỗi đau. Vẫn đứng bên cạnh, tôi và Tiểu Mạc không biết làm gì. Y tá hình như rất có kinh nghiệm, cũng rất lịch sự mời chúng tôi rời đi. Hắn phải biết điều gì đó. Hồi lâu, Tiểu Mạc nói chắc chắn hơn. Vài ngày sau, người phụ trách cục đổ bộ lên mặt trăng. Nguyên nhân chết. Tuổi 68, nhưng ông ta để lại cho chúng tôi một cái Asiber trước khi chết. Trong Asiber, chồng tôi bị xử tử hồi tháng 5. Lịch sử công việc khi làm nhiệm vụ, mở mặt chồng ra rồi nhảy ra. Trăng còn sống. Cái nhìn của chồng tôi về bức tường là sợ hãi, xuất khẩu. Hoàn toàn giống hệt con gái Tiểu Hoa. Khám phá bí mật của mặt trăng, họ cũng phát hiện ra rằng chúng tôi đã phát hiện ra. Hơi thở của người chồng trở nên dồn dập, biểu cảm đầy lo lắng và kinh dị. Nó giống như một buồng trứng khổng lồ, những thứ bên trong đang ngủ say. Khi thức dậy, giọng nói của chồng ngừng lại. Hắn giống như nhìn thấy một hình ảnh cực kỳ đáng sợ. Cả người sẽ ở đó. Sau đó, một cái gì đó kỳ lạ đã xảy ra. Anh ấy không di chuyển, chỉ là đôi mắt giống như đang đấu tranh dữ dội. Nhẹ nhàng ôm trên cổ anh ấy, không bao giờ nhìn vào máy ảnh nữa. Hắn chỉ ngồi đó một mình, cúi đầu thì thầm nhiều lần. Hắn đang ngắm nhìn trái đất. Họ là hàng Nga. Họ đều là hàng Nga. Báo cáo và hình ảnh chìm vào bóng tối. Sau khi xem xong nội dung trên Asiber dường như ngay lập tức tham lam lạnh lùng tấn công chồng tôi. Câu cuối cùng đó có nghĩa là gì? Hắn nhìn thấy gì? Họ là hàng Nga. Người chồng nói họ có nhiều hơn một. Hàng Nga là gì? Có gì đó đã tìm thấy anh ta. Ngoại trừ thông tin điện tử này, người con trai của Trung lão gửi cho tôi một vài bức ảnh. Là di vật của Trung lão, trong đó có mấy trang là ghi chú về cái chết. Trung lão nghiên cứu hàng Nga. Hàng Nga là thần dân gian Trung Quốc, nhân vật trong truyền thuyết. Câu chuyện của hàng Nga lần đầu tiên xuất hiện trong tang lễ treo sách của nhà thương. Tuy nhiên, nó đã bị mất từ lâu. Trong thiệp mời tồn tại trên đời cũng chỉ có thể tìm được chôn cất. Có 2 bản, xem ở trên nói. Chiến đấu trên mặt trăng. Phần không thể giải thích ở giữa đều là phần còn thiếu. Trung lão nhìn chăm chú 4 chữ trong ghi chú, hàng Nga không chết. Mọi người đều biết về sự bất tử của hàng Nga. Trong thần thoại và truyền thuyết nói, hàng Nga là trái tim của hậu duệ, được mẹ hoàng hậu phương Tây ban tặng. Bất tử phải bay lên mặt trăng, chết tại cung điện Quảng Hằng. Bất tử, xem như tiền nữ. Nhưng Trung lão có ý tại sao đột nhiên nghiên cứu những cuốn sách cổ đã mất từ lâu về hàng Nga? Trong sách cổ có những bí mật mà chúng ta không biết không? Tôi đã nói điều này với đồng nghiệp cũ Tiểu Mạc của chồng. Sau đó chúng tôi lập tức xuất phát, đi tìm một giáo sư già tên là Công. Giáo sư là một trong những người giỏi nhất cả nước. Giáo sư đã nghỉ hưu của trường, cũng là chuyên gia về lĩnh vực khảo cổ học sách cổ. Tôi thấy ảnh cô gửi rồi. Tôi cũng tìm hồ sơ nhấp chuột về hàng Nga. Tên thật của hàng Nga là Hằng Ngã.
Những câu chuyện thần thoại sau này tiếp tục phát triển. Tên đã trở thành Hằng Nga. Và cái tên Hằng Nga lần đầu xuất hiện trong Quy Tàng, nhưng không hề nói nửa câu về thuốc trường sinh. Hoặc trong phiên bản Vì sao Hằng Nga trở thành chủ nhân của câu chuyện, có thể là trong quá trình tiến hóa liên tục không? Mọi người hiểu sai ý nghĩa của Hằng Nga. Có thể nào Hằng Nga không chỉ có một người không? Trong phiên bản tiến hóa của truyền thuyết về Hằng Nga, thực ra còn một loại nữa. Đó là một tuyên bố không được chấp nhận bởi quan điểm chính thống. Đó là thứ mà tôi đã đánh cắp và mẹ tôi đã chết lúc đầu là Hằng Nga. Hằng Nga không phải là người uống thuốc, mà là bản thân thuốc. Nghe được lời giải thích như vậy, tôi lập tức đưa nội dung Aciber cho giáo sư Công xem. Giáo sư Công bị sốc, không ngờ Hằng Nga thực sự tồn tại. Lập tức sắc mặt của giáo sư Công ngưng trọng. Nếu những gì cô nói là sự thật, Hằng Nga có thể là sinh vật sống trong miệng bức tường âm. Sinh vật sống trong buồng trứng khổng lồ. Tôi nghe nói ông già chết vì khối u não. Bây giờ tôi rất nghi ngờ ông Trung là tin vào câu nói biết Hằng Nga không chết. Điều này có thể hiểu được. Tại sao ông ta lại giấu nội dung của Aciber, không báo cáo? Giải thích ở đây, giáo sư Công như là đột nhiên nhớ ra cái gì đó, vội vàng muốn lục tung thư của ông ta. Tôi tìm thấy một lá thư từ nhiều năm trước. Tôi đã từng nhận được lá thư lạ này. Chỉ là lúc đó tôi cảm thấy vô căn cứ. Chỉ coi như là tưởng tượng của những người yêu thích thần thoại và truyền thuyết. Giờ nhớ ra, có lẽ không chỉ là tưởng tượng. Địa chỉ thư giáo sư Công trả lời, đây là nơi tôi và chồng tôi sống 8 năm trước. Điều này cũng có nghĩa là người đã gửi bức thư đó cho giáo sư Công. Rất có thể là Âm Chí Cường chồng tôi. Tại sao chồng tôi lại mở bức thư đó? Xem xong cũng là sắc mặt khác thường. Sai rồi. Hằng Nga không phải là thuốc, chúng ta là mục tiêu của Hằng Nga. Hiệu suất nói rằng Hằng Nga ký sinh trong đó mọi người đều bất tử. Sống chung với Hằng Nga là cách sống mãi mãi. Giáo sư lắc đầu. Nếu đó thực sự là một cách cộng sinh hài hòa như vậy, vì sao thời xưa đế vương không thịnh sinh? Loại ký sinh này nhất định phải trả giá. Đây mới là tổ tiên cũ không thể cùng Hằng Nga. Nguyên nhân của sự cộng sinh hài hòa, tôi cũng nghĩ như giáo sư Công, ít nhất là từ tình trạng của Âm Chí Cường và con gái Tiểu Hoa. Tôi nghi ngờ chồng và con gái tôi đang biến mất. Thậm chí không còn tồn tại nữa, họ đã bị thay thế. Tầm quan trọng của nhận thức, giáo sư Công đề nghị đi cùng tôi và Tiểu Mạc cùng nhau đi gặp người phụ trách cuộc đổ bộ lên mặt trăng hiện tại, cũng là người kế vị sau khi chết, Mạnh Quốc Sinh. Một tuần sau, Tiểu Mạc và giáo sư Công đến. Chúng tôi cùng đi gặp Mạnh Quốc Sinh. Không ngờ sau khi nhìn thấy nội dung trên Aciber, Mạnh Quốc Sinh còn không chút ngạc nhiên. Trên thực tế, chúng tôi đã biết rằng Tiểu Hoa đã mang về Hằng Nga. Đó là lý do chúng tôi đưa cô ta vào viện nghiên cứu. Mạnh Quốc Sinh bất đắc dĩ gật đầu, cho tôi xem đoạn phim giám sát. Thời gian xảy ra giám sát kể từ khi Tiểu Hoa cũng trở về trái đất, ngay sau khi được đưa lên xe y tế. Tiểu Hoa sau khi lên xe, lưng bàn tay vô tình bị đẩy đầu ốc vít hói trên xe, cắt ra. Nhưng điều kỳ lạ là vết thương đang lành với tốc độ đáng kinh ngạc. Những gì có thể nhìn thấy bằng mắt thường sẽ trở lại như cũ sau 2 hoặc 3 giây. Kiểm tra sức khỏe của con gái cô, thật sự không thể kiểm tra bất kỳ vấn đề gì. Nó rất giỏi ngụy trang, cô Phương. Chúng tôi nghi ngờ Tiểu Hoa không còn là Tiểu Hoa nữa. Đúng như tôi đoán, đây là cách sống của Hằng Nga. Giáo sư mở miệng thở dài, tôi đã tìm kiếm một số thông tin. Ngoại trừ văn minh Trung Hoa, trong các nền văn minh cổ đại trên khắp thế giới, Hằng Nga có thể đã đến trái đất từ lâu rồi. Ví dụ, một trong 3 nhà đầu tư lớn nhất châu Mỹ, nền văn minh mọi người đã từng ở trong đống đổ nát của Planet, tìm thấy Parker, bị thời gian che phủ. Trong tác phẩm điêu khắc xuất hiện cấu trúc của tàu vũ trụ. Trong bức tranh, Hằng Nga từng là thân rắn đầu người. Trên đôi dài phía sau là một chiếc lông vũ ngắn hình rãnh. Sau đó, hình ảnh của cô ấy ngày càng giống người. Giáo sư đang suy đoán, từ không giống người đến càng ngày càng giống người. Hắn bắt chước người trước, sau đó thay thế, tìm cách thích nghi với trái đất. Điều này cũng cho thấy một điểm, Hằng Nga đang phát triển. Ký sinh ở người có lẽ chỉ là một trong những phương tiện sinh tồn của cô ta. Nếu như theo cách nói của Âm Chí Cường, có nhiều hơn một, mà là cả một nhóm, vậy thì họ cũng phải có kế hoạch. Có một cách để nhóm dân tộc gửi tin nhắn. Kế hoạch tiếp theo của họ là gì?
Nghĩ đến đây, một linh cảm xấu đã tấn công tôi. Vậy làm thế nào để giết? Giáo sư giải thích. Từ những dữ liệu khảo cổ còn sót lại về hàng Nga, mặt trăng, giống như một biểu tượng của việc trục xuất thành công. Người ta đã từng nhìn thấu kế hoạch của hàng Nga trốn trong đám đông. Sự cạnh tranh của hàng Nga có một quá trình, ý thức bản thể của con người không biến mất ngay lập tức. Điều này cho mọi người chỗ để trục xuất, cơ hội giết chết kế hoạch của hàng Nga. Cuối cùng, dưới sự sắp xếp của các nhà lãnh đạo hàng không vũ trụ, cuối cùng tôi cũng gặp được con gái tôi, Tiểu Hoa. Khi tôi vào, Tiểu Hoa đang mặc quần áo cách ly, nghiêng đầu nhìn tôi. Tiểu Hoa, muốn nói chuyện với con. Tôi cố gắng hết sức để loại bỏ sự cảnh giác của Tiểu Hoa đối với tôi. Và theo đề nghị của nhóm Mạnh Quốc Sinh, muốn theo dõi thêm bí mật của hàng Nga từ miệng Tiểu Hoa. Nhưng đột nhiên, Tiểu Hoa vốn có vẻ mặt bình tĩnh, đột nhiên lộ ra một nụ cười cực kỳ quỷ dị. Chuyện gì vậy? Kiến đâu ra? Số lượng kiến đang bị. Chúng đang che khuất tầm nhìn của chúng tôi. Bụng con gái bây giờ tăng nhanh với tốc độ hình học. Hàng Nga lại ra rồi, cô Phương đang gặp nguy hiểm. Cấp độ 10. Từ ngày đó tôi đã mất Tiểu Hoa, nhưng cũng không phải là không có lợi ích. Nhiều năm trôi qua, tôi nhận được thư của giáo sư Công. Hắn nói muốn gặp tôi trước khi chết. Tôi rất buồn khi gặp ông ấy. Tôi nhớ chồng tôi. Tôi cũng nhớ con gái tôi. Giờ ngay cả ông cũng phải đi. Tôi lại cô đơn. Cô có chịu không? Đã 89 tuổi rồi. Ta quá già. Ta không thể. Xin hãy tha thứ cho ta. Giáo sư Công cười nói, ông ấy rất biết ơn vì tôi đã nhận phụng dưỡng ông ấy. Còn nhớ lần đầu tiên chúng ta gặp nhau không? Cảnh ăn uống. Lúc đó tôi còn là một đứa trẻ. Ta tưởng con là tiên nữ. Con xem, ta già rồi. Con vẫn còn trẻ như vậy. Đừng buồn, nếu nhớ chúng tôi. Nhận nuôi một đứa con khác. Không, có lẽ tôi đã đúng. Làm người cũng không. Dễ thôi. Nhìn các người rời đi từng người một, tôi buồn quá. Lúc đầu, ông là người chỉ cách giết Tiểu Hoa phải không? Khó chịu nhất là ông. Nhưng không có cách nào. Chỉ có thế, để ông có cơ hội liên lạc với nó. Ta tưởng nhắc đến chuyện này sẽ làm con buồn. Mấy năm nay ta không dám nhắc đến. Giáo sư Công thở dài cầm tay tôi. Tự tay giết chồng và con gái không dễ chịu. Mẹ, ước gì có thể ở bên mẹ thêm vài năm nữa. Rất hiếu thảo với con. Giáo sư Công ngủ gật trong tiếng cám dỗ này. Mãi mãi ngủ. Tôi đã gửi giáo sư đi. Tôi lại nhớ đến cha mẹ mình. Tôi hơi nhớ họ. Chính xác là cha mẹ tôi. Hàng Nga từng đến đây trên quy mô lớn, nhưng sẽ sớm chết. Chúng tôi không tìm ra cách để tồn tại ở đây. Các quy luật tự nhiên tốt hơn công nghệ của con người. Biết cách phòng thủ võ công. Thiên nhiên là một hệ thống thông minh hoàn hảo, giống như hệ miễn dịch của con người. Nó sẽ xác định và giết người ngoài hành tinh. Tôi từng có đồng loại cố gắng bay lên mặt trăng để trốn khỏi đây. Đương nhiên cũng có một số hàng Nga nhầm lẫn tìm được cách sống sót. Ẩn ký sinh. Chúng ký sinh trên động vật, ký sinh trên côn trùng, nhưng không cái nào phù hợp lắm. Khi tôi chết trên băng, tình cờ gặp phải cái chết trên băng như tôi, trạng thái dỗ dành tôi, cho nên tôi ký sinh hắn, trở thành một cảm giác kỳ lạ trong khoảnh khắc đó. Bộ não phát triển của con người đã trở thành môi trường sống hoàn hảo của chúng ta. Tôi có thể liên lạc với hàng chục ngàn dây thần kinh não trong cơ thể cô ta, thiết lập kết nối, kiểm soát các chức năng cơ thể của cô ấy, đồng thời cũng bất ngờ tiếp nhận tình cảm của cô ta. Nhưng lúc đó tôi không biết hành động của tôi sẽ có bao nhiêu ảnh hưởng. Và tôi sẽ không già đi, sẽ không chết đã thu hút sự chú ý của một số người. Thành phố đó là thuốc bất tử mà người ta nói có thể khiến người ta sống mãi. Sau này thần thoại truyền thuyết. Trong bài thơ, họ quan tâm tôi không quan tâm. Đổi tôi tên là Hằng Nga, gọi là tiên nữ. Tôi đã báo tin này cho nhóm. Nhưng nghĩ đến hậu quả, tôi không dám đối xử với bất kỳ người nào. Tín hiệu nhóm và kích thích tố phản ứng. Dân tộc từng nghĩ những người đầu tiên tìm đường đều đã chết hết. Từng đánh dấu trái đất là cực kỳ nguy hiểm, không phải tồn tại. Lại trải qua những năm tháng dài đằng đẵng, khi Hằng Nga từ bỏ việc di cư đến trái đất, con người thám hiểm mặt trăng khiến họ phát hiện ra bí mật của ký sinh trùng. Thực ra, giáo sư đã nói dối, Hằng Nga không thể bị giết, một khi thân thể người thừa kế của Hằng Nga là bất tử. Chính xác,
Công nghệ hiện có của con người không thể giết chết Hằng Nga, ít nhất súng và đạn dược của con người không thể giết chết cô ta. Nếu để cho Hằng Nga trong thân thể Tiểu Hoa, vì đạo đức công nghệ của xã hội loài người, đưa cô ta ra khỏi phòng thí nghiệm và hòa mình vào đám đông, giống như một giọt nước đổ vào biển. Đây là hành xấu cực kỳ nguy hiểm, con người không thể xác định được Hằng Nga trong đó. Ngay cả khi tôi tìm thấy cô ấy, cô ta cũng có thể thay đổi vật chủ trong thời gian rất ngắn. Người duy nhất có thể giết Hằng Nga là tôi, một đồng loại, chỉ có tôi biết tất cả điểm yếu của họ. Tôi đã làm điều đó trong nhiều năm. Với sự giúp đỡ của giáo sư, tôi có cơ hội này. Hôm nay, tôi vẫn sẽ nhớ họ. Nhớ tất cả.